Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một món bánh được làm từ bột bán và khoai môn. Thành phẩm thì hơi dai dai, mềm mềm, kết hợp với khoai môn bùi bùi béo béo, mang lại hương vị rất là đặc biệt, ăn hoài không ngán. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Khoai môn sau khi gọt vỏ, rửa thật sạch, Hana cân được 350g. Nếu cô bác, anh chị và các bạn nào sử dụng khoai môn đông lạnh thì mình xả đông ở tủ mát một đêm. Sáng hôm sau mình lấy ra bào sợi rất là nhanh. Và mình cũng bào thêm 50g cà rốt. Trong khi bào cà rốt và khoai môn, cô bác, anh chị và các bạn bắt sẵn một xông nước sôi. Khi nước sôi, cho vào 1/2 muỗng cà phê đường, sau đó cho khoai môn vào trần sơ khoảng 3 phút. Hana thấy khoai môn sau khi trần như vậy thì thành phẩm bánh để được lâu và bánh luôn khô ráo. Trong lúc trần khoai môn, thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ đảo đều khoai lên. Sau 3 phút thì mình cắt bỏ hết phần nước và để khoai cho thật là ráo. Mình không cần phải rửa lại nước lạnh. Sau khi khoai môn ráo, mình sẽ đi xào nhân. Cho chảo lên bếp, đun nóng một muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì cho vào một muỗng canh hành tím băm. Xào cho hành tím thơm thì cho vào 25g tôm khô. Tôm khô này cô bác, anh chị và các bạn chỉ cần rửa sạch để ráo, không cần phải ngâm. Xào cho tới khi tôm khô lại và có mùi thơm thì mình sẽ cho tôm ra ngoài và để qua một bên. Tôm khô mình làm như vậy thì luôn giữ được mùi thơm của tôm hơn là mình ngâm mềm. Cho chảo trở lại bếp, đun nóng một muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng thì mình cũng cho vào 1/2 muỗng canh hành tím băm và phi cho vàng và thơm. Khi hành vàng và thơm thì cho vào 100g thịt heo xay, đảo đều cho tới khi phần thịt này săn lại. Nêm vào 1/2 muỗng cà phê bột nêm gà. Xào thêm vài phút nữa cho thịt thấm gia vị thì mình sẽ thêm cà rốt, khoai môn vào, đảo đều lên. Phần gia vị nêm vào, Hana sử dụng 1 muỗng cà phê dầu hào, 1 muỗng cà phê nước tương, 1/2 muỗng cà phê đường cát và một ít tiêu xay, nhiều ít tùy ý cô bác, anh chị và các bạn. Tiếp tục xào phần khoai và cà rốt thêm khoảng 5 phút nữa. Sau 5 phút thì cho vào 1/2 phần tôm khô lúc nãy. Mình chừa lại một ít tôm khô để một chút mình để lên mặt trang trí cho đẹp. Và trộn đều phần hỗn hợp này lên, sau đó tắt bếp. Thêm vào 10g hành lá sắc nhỏ và trộn đều lên để cho phần nhân này nguội trước khi làm. Trong khi chờ nhân nguội, mình sẽ chuẩn bị phần bột. Bột thì Hana sử dụng bột bán của Thái. Cho vào tô 250g bột bán. Và thêm vào 300ml nước. Nước này cô bác, anh chị và các bạn sử dụng nước bình thường. Sau đó trộn đều để cho phần nước và bột bán thấm đều nhau. Bột bán này mình sẽ để nghỉ khoảng 20 phút. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ đảo đều lên để cho phần bột bán thấm đều nước.
Sau 20 phút, mình sẽ đi tạo hình bánh, trộn đều phần nhân và phần bột bán lại với nhau. Khi trộn nhân và bột bán lại với nhau, cô bác, anh chị và các bạn chỉ cần dùng tay xới và đảo nhẹ lên. Mình đừng có bóp chặt tay, vì nếu mà mình bóp chặt quá, phần bột bán và phần nhân áp sát lại với nhau, một chút mình hấp bánh, thành phẩm bánh sẽ bị cứng, không được mềm mại. Để tạo thêm độ kết dính, Hana sử dụng 50g tinh bột khoai tây. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có, mình có thể sử dụng bột năng hoặc là tinh bột bắp. Nhưng mà để nói ăn ngon nhất là tinh bột khoai tây, bánh sẽ mềm mại và hơi dai một xíu. Mỗi cái bánh Hana chia khoảng 1 nắm tay bột. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích ăn nhiều hơn hoặc ít hơn, mình có thể gia giảm tùy ý. Khi tạo hình, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ đừng ép chặt quá. Mình chỉ cần dùng tay nhẹ nhàng túm tròn lại, sau đó thoa một ít dầu ăn áo bên ngoài, giúp cho phần bột bánh sau khi hấp xong được bóng đẹp hơn. Và cuối cùng trang trí lên mặt bánh một ít tôm khô lúc nãy mình chừa lại. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có lá chuối, mình sẽ lót bánh bằng lá chuối. Nếu không có, mình có thể sử dụng giấy nến. Khi xếp bánh vào xửng đem đi hấp, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ chừa khoảng cách để cho bột nở. Nước sôi thì mình sẽ hấp ở lửa vừa khoảng 25 phút. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ dỡ nắp 1-2 lần để xả hơi. Vì nếu mình không xả hơi thì bột bánh sau khi hấp thời gian lâu, phồng lên rồi xẹp xuống, thành phẩm bánh không được đẹp mắt. Sau 25 phút, bánh đã chín hoàn toàn, mình sẽ tắt bếp và quét một ít dầu ăn lên mặt bánh để giúp cho bánh được bóng đẹp, đồng thời giúp mặt bánh không bị khô. Bánh này cô bác, anh chị và các bạn có thể ăn nóng, nhưng với Hana, bánh phải để cho thật là nguội, phần bột giã lại ăn rất là ngon, vừa dai dai vừa mềm mềm nhưng mà không dai quá, trẻ em và người lớn cũng có thể ăn. Vậy là Hana vừa chia sẻ thêm với cô bác, anh chị và các bạn một món bánh vừa ngon vừa lạ vào cuối tuần. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn cuối tuần vui vẻ bên người thân và gia đình của mình. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Ba tuần sau.